Còn ngày nó đổ nó nắm rút tao ngày nào chứ khi mà tôi nói anh đúng là tiền nhau gì đó khi mà đây là không phải là tiền mà tôi nói quá thì làm cái đồ ăn nói không chịu ăn quá có ai ở nhà không anh? Tôi xin bác cơm với tôi nói quá mấy ngày nay chúng nó rốt tôi nhà nó bỏ nó đi không cho tôi ăn uống. Bà sao bà đi đâu đây vào đây? Tôi nói quá tôi đến tôi xin là chủ bát cơm là chúng nó bỏ nó không nhìn nói gì đến tôi nó đi đâu hết rồi. Thế bà không nhận là cháu à? Bà nhận là cháu không? Con à? Là tôi không biết là ai rồi tôi rốt mấy ngày nay tôi nói quá rồi tôi còn cơm cháo thì cho tôi xin. Anh ạ. Tôi ăn nó đỡ. Anh Thảo để cho anh vào tìm cái đường mà mình bị gọi là thì nhớ không nhớ. Hôm nay em cũng thấy anh làm cái chuyện đấy. Ba đi vào nhà. Tôi thì ăn tôi thì nhớ tôi nói ăn. Ba ngồi đây nào. Già rồi chân tay đó có lẽ. Ăn sân. Trên đây có tí cơm và cừu quá. Hôm nay cháu lại không nấu cơm lại bảo là đi làm về lại rang cơm bà ăn thế này. Anh cầm bài để em ta lấy em lấy nước. Ba dần dần không nghẹn bạn. Nó ăn dần thôi. Chúng ta sang đây là anh Thảo biết không nhỉ? Đấy em không biết được hay là mình thử điện cho anh Thảo với chị Hồng xem nào anh. Thế anh Thảo chị Hồng đâu ba? Cả cái năm đồng nó rốt ta là mấy ngày này Hay chắc là bà lại ấy bảo chu ra cho anh cứ điện cho anh chị cho đỡ yên tâm. Bà đói không? có bà rốt mấy ngày nói không được ăn gì nói quặn một. Thế bà ăn bà cứ ăn tạm này nhá, ăn hết đi. Không biết bà này sang anh Thảo chị Hồng biết gì? Chắc không biết đâu anh ạ. Đây thì anh điện cho anh Thảo. Anh cứ điện cho anh chị cho đỡ yên tâm. Khi con rồi nhận nó về nó lại rốt bài đấy bà nó rốt bà mấy ngày là gặp chân này bà vẫn phải băng bó này rốt bà đấy. Cứ để anh Tuấn điện xong rồi bọn con đến nói chuyện. Để anh để con điện cho anh Thảo xong để anh Thảo sang đón bà. Khi con điện cho nó về nó rốt bà nó mang bà về nó lại rốt vào là phải chui mãi đi ra kẹp cái chân này. Biết thế rồi bây giờ bà cứ đi này anh chị cũng lo lắm giờ bỏ đi rồi anh chị lại đi tìm ấy. Đấy biết tìm bà ở đâu. Chẳng may nó ốm ngã đấy làm sao. Chị Hồng anh Thảo lại rốt bà. Ôi sống đâu sống chết đâu chết không nó không quan tâm đến bà nó rốt bà nó để cho bà nói khác rồi là chết như đấy. Chắc không phải thế đâu. Bà Em nghĩ anh chị chắc không như thế đâu, mình nào thử đến gặp anh chị đi xem nào anh. Hay bà để cháu anh Tuấn đưa bà về nhá. Bà không về đâu, về là rất quá nó lại nốt bà. Bây giờ bà không về thì bà đi đâu được? Muốn đi đâu đến là không biết. thì ba cứ bỏ cho ai con. Bà ăn nốt. Ăn nhẹ không hay. Vâng, bà ăn nốt con hay con nấu quá là ngủ. Bà ăn dần dần không lại nhẹ. Bà ăn dần dần thôi.
còn nữa mà cháu bà kia Đây hết rồi bạn, đây con đi chợ về muộn con chỉ nấu một tí nước rang. Nó con nấu ít quá. Đây bà cái kẹo nhé. Ăn tao cái kẹo. bà không thích ăn kẹo. Đây là ăn này. Cái này cũng ngọt quá. Cái ăn đi. Hay ăn cái kẹo sô cô la này, nó mềm. Ăn kẹo này nó mềm. Nó bị ngọt lắm. Bà cứ thử ăn đi xem ngon không? Ngon mà. Thì cho bà cầm cái tái về nhá. Bà đi về nhà anh chị nhá. Không về. Không về là biết đi đâu rồi. Rồi. Bán nữa đi. Có nước nữa ông Sáu lấy cho. Đây, bán nữa. Hôm nay bà cứ ở đây với cháu nhé. Không, em đã ở nhà luôn. Vâng. Em đã ở nhà, em đã một ngày nhà cả nó như nút ấy. Nó không cho đi đâu. Biết là thế nhưng mà bà cứ ở đây với cháu xong rồi cháu với anh Tuấn nói chuyện với anh chị cho. Nhá, sẽ có cách giải quyết cho bà nhé. Rồi lúc nhà nó không cho bà ra phải Chứ bà đi này giờ anh chị lo lắm, về anh chị về cũng không thấy có bà ở nhà, anh chị tìm khắp nơi ấy. Đâu cũng điện được. Bà no chưa? bà nói Thế cháu còn có gì cho bà xin ít tiền bà tiêu, còn bà không có gì. Xin tiền tiêu hả bà? xin đừng tiêu thì bà phải nghe bọn cháu là cháu với anh Tuấn sẽ đưa bà về, xong rồi cháu sẽ nói chuyện với anh chị, bảo anh chị nếu mà cần thì bọn cháu cho vay nhá, được không? Bà xin tiền để làm gì? Bà xin tiền tiêu, bà không có làm nào tiêu mà nói em mà chúng nó cứ đi bỏ đi, nó cứ đốt trong nhà, không kêu ai, không ăn uống gì, không có tiền. Mới điện thẳng không được. Thôi bảo Không con được. nhà mày Bà xin tiền là nợ, bà thuộc sổ ra nữa. Sao lại nợ thuộc số gì hả bà? Sổ nhỏ, bà nợ sổ nhỏ bà tắm, bà nợ mất 1 tỷ. sao còn tiền trước sẽ chưa ấy, chắc là bà nhớ đấy. Nhưng bà nợ nhiều thế con lấy tiền mà đưa cho bà. Các cháu giàu thế này, yêu vào là không được là chết. Giàu như bọn cháu gì cũng có nhiều tiền như thế, bây giờ phải có anh chị ở đây thì bọn cháu mới có xem nào mới giúp được chứ. Thế bây giờ bà nợ nhiều thế thì bây giờ bà làm gì mà để trả nợ được nợ? Giờ bà cứ đi như này lấy đâu tiền mà trả nợ? Bây giờ con bảo nhá, bây giờ con đưa bà về để gặp với anh Thảo, chị Hồng. Nếu bà nợ nhiều thế thì con cho mượn một ít để trả nợ nhá, được không? Đưa bà về xong xem anh Thảo chị Hồng nào tình hình này khả năng là chưa lấy được sổ đấy ra. Vâng. Hôm nay mình cho anh chị ấy mượn, trong cái anh còn một ít hay cho anh mượn 600 triệu Vâng. để cho anh chị giải.
Thế được rồi. Nhớ này bà bây giờ bà cứ về bên kia con cho bà tiền. 600 triệu thì không chuyên 4 tỷ mốt đi. Vâng, bà cứ về bên kia con hát lo cho nhá. Biết nghe bọn cháu đi về đi. Nhá. Về nó có ổn không? Ổn, con hát cho mượn tiền để trả nợ nhá. Chứ bà đi này anh Thảo thì Hồng lại đi tìm bà suốt đấy. Bà uống nước đi. Uống nước cho con đưa về bên kia nhá. Mong là không ăn hả bà? Mình nấu chả là nóng quá, nấu chả là không cho ăn. Là chui luôn, chắc phải từng lòng chân. Lòng chân gì ạ? Nấu lại thì mắc kẹt. Bị mắc kẹt ở cửa sổ ấy. Thế đi bà. Thế đau rồi. Đấy, tính có ăn. Con này nó mới ra là đừng để nó rốt bà. Vâng, con là hứa, bà không phải lo. Nó lại rốt đấy. Tôi nghỉ bên kia hay là mình lấy xe đi bà chân đau rồi. Vâng, cái để em xe thôi. Nếu ấy, đi ra xuống nhà rồi. Đấy, con lên xe rồi đấy. Đây để anh ấy. Là bà lên trong nhiều lên. Đây, đấy, ngồi đây, ngồi tựa vào cái thành đấy. Nó ngồi tại cái này. Ngồi, cái ngồi cao. Đấy, Đây để con. Đã ngồi đây nhá, để nó nuôi nó để nó phở. Đợi đi chắc rồi nhá. ngồi, anh ở đây nhá. Không thấy bà đâu nhỉ? Em nhắn tin cho mà gọi cho bà về nhà chưa? Mình thay đổi điện thoại để hết pin như này. Hay là cứ về nhà để xem là tình hình xem là bà đã về nhà chưa? Xem về nhà biết thế nào. Không ơi, đã ngồi lên bên xuống. Bà cứ ngồi đấy. Không ơi. Dạ. Đây bà. Bà vừa sang nhà em chị.
Béo nha. Vâng. Để ngồi tạm đây, ngồi tạm đây cho được thôi. Đấy bà ngồi. Dạ. Đấy vào nhà. Thôi ngồi ngoài này được chứ. Ngồi ngoài này cho nó thoáng. Đấy em ngồi đây được. Đấy về. Đồng tầm nửa rau. Đấy bà ra về đây có thấy cái không? Còn đây là ngày ra để cho nước tầm mai là lại chú là kia chú lại đầu kia là chú là chỗ trường là nào mới ra được ngoài đấy. Đóng cửa nước vào. Ai rốt bà? Hả? Con này nó rốt là may là lại tại cái cửa cho nó lách cái đầu kia là chui ra chỗ làm tù ra đấy. Phải chui ra chỗ làm tù ra mà mới ra ngoài được đấy mới dám đóng phá cửa là. Bà cứ nói chị thế, bà cứ đi linh tinh là chị chả phải bảo bà ở trong nhà. Chắc bà đi đâu? hiểu lầm chị rồi, chị biết sao chị thế? Sao bà lúc nào cũng bảo chị vừa đấy? Bà sang em cứ bảo là anh chị giúp bà, nhưng mà mà anh Thảo đâu em điện không được. Anh đi tìm bà. Sao vừa em điện không được? Không phải anh Thảo chị Hồng rốt bà đâu. Bà cứ nghĩ tinh tinh, bà giờ cứ lúc nhớ lúc không đấy. Nó nóng quá đấy, chứ không phải là bà nói sai đâu. Là còn cứ tại cửa đấy nỗi chặt cả với chân đấy. Thế chắc không phải rồi. Lúc này giờ để anh Thảo. Và lúc nào cũng cứ bảo là anh chị giúp bà. Thế em bảo chắc chắn là anh chị không phải là người như thế. Cháu không biết cái con dâu này nó ghê lắm, con này nó rất ghê. Ghê gì chị Hồng như thế mà ghê gì nữa bà. Ghê lắm lắm. Bà cứ đối xử với chị đấy, nói nhiều quá thì chị ấy mà. Bà thì chân giờ còn đau không bà? Chân là ăn đau rồi, là vẫn đau, cái con dâu nó ghê lắm mình. Nó đạp cao đây này, nó đạp mà tôi tửa làm nó lốt, nó không cho ăn uống gì nó làm cho. Tôi lại mày đi ra, mày đấy, mày làm chân tao đau ấy. Bà không nói đặt nói chị ấy thế. Chân đây đấy, nó làm khổ tôi đấy, tôi mai tôi trốn được ra đấy không thì. Bà sao lại bà lại đạp chị thế? Nó làm cho đau chân này, đạp chân đau mai lại còn ấy được ra chỗ lại đầu tiên gọi không thì chết đói đâu ấy, con dâu này ghê gớm lắm, nó đào tất cả chồng nó lên. Nói linh tinh không sao. Thôi cái cháu đừng thấy nhìn mặt nó thế nhưng cái tâm thì của nó đọc khác lắm đấy. Bà cứ nói thế. Nó nói bà nói này Anh em vừa sang à? Vâng. không cho bà ăn uống gì để bà nói quá. Vâng, Nói anh em nữa, tìm thấy mẹ bà ở đâu ấy? nói chị thế. Bà vừa sang nhà em. À, bà sang nhà em à? Vâng. Vừa sang nhà em thì em vừa cho ăn mới đưa về đây. Anh chị đi tìm bà suốt. Lạ. Ừ, thế này. Giờ này may quá em lại đưa được bà về. Bà. Thế mẹ đi đâu mà để vợ chồng con đi về tìm mẹ suốt từ mấy bao thời gian mà mất hết cả thời gian để đi tìm mẹ. Mẹ đấy con gì, chúng mày chỉ đạo nước lạ đấy, cái phòng nợ này nó rốt cao đấy, để ta phải ra trong lỗi này đây. Khổ thế đấy em. Vợ chồng anh lên trên bà ngoại lễ Tết bà ngoại mang cho bà ít quà con già. Thì bà lúc đi thì bà đang ngủ, anh chị đóng cửa thì tranh thủ đi. Thì sang lại sang dọn dẹp nhà bên. Thế Nhà về không thấy bà đâu. Vâng. Anh chị đi tìm bao nhiêu thời gian thì may Thế? quá bà lại gặp được vợ chồng em. Vâng, thế bà cứ bảo là anh chị nhốt bà. Nó thì Có nhốt bà đâu thì vẫn anh chị từ hôm nó về vẫn vừa chăm sóc bà, dành tình cảm với bà để bà nhanh hồi phục, mà bà lúc phá phách phá hết cả dần mướp bầu. cái tâm thì của con này nó độc ác lắm, nó bảo nhau nó xui làm chồng nó. Bà sang nhà em, của em cho ăn, em điện lại cũng được. Nói chị thế. Máy anh ấy hết pin, anh ấy đi từ sáng ấy nên là thời gian lâu quá không pin hết quá. Máy đang không ấy liên lạc được.
bà ấy chân đau. Chắc là bà nói quá cái nó. cửa kia bà chắc là bà bị kẹp ở cái cửa xuống dưới nhà dưới này. Dưới đầu hồn. Thế mẹ bị kẹp chân này có đau không? Nhà nhau với lại mày âm mưu đi rốt mà nhau rốt tao ở trong nhà để tao mới phải ra như thế này đấy. Nói Con nào âm mưu rốt mẹ? Thế mẹ bị ai buộc cho mẹ đây? tao tự buộc đấy, tao không thể bỏ ra đi, tao tự quấn chảy mất bao nhiêu máu rồi, tao ăn đến hàng năm sửa lại được đấy. Thì lần sau chúng con đi đâu ở nhà, mẹ cứ ở nhà trong nhà chứ mẹ lại cậy cửa mẹ trốn ra nó kẹp cửa thế này. Thì mày rốt tao, tao không, tao nói tao không chịu, tao chả mày trốn ra, tao bởi vì mày rốt tao mày khóa cửa vào, tao mới phải ra nông nỗi như này. Giờ mới đến mấy năm nó mới lại, nó mới hồi phục. Đấy tại bà cứ ở nhà sao bà còn trốn ra cậy cửa đi ra ngoài làm gì? Nó rốt nó bỏ cho mấy ngày nữa thôi này, nó bảo nhau nó bỏ nó rốt vào mấy ngày. Vừa nãy bà sang ngày em bà cứ bảo anh chị rút bà với lại bỏ đói bà không cho bà ăn mấy ngày hôm nay rồi. Mẹ nói thế nào đấy, mẹ cứ đi nói xấu với vợ chồng con đấy. Chứ con ngày nào chỉ chăm sóc mẹ, cho mẹ ăn. Sáng này cho mẹ ăn nên vợ chồng con mới đi ra ngoài lên chỗ mà vợ con để biếu ít quà, mà mẹ ngủ chúng con không đánh thức mẹ. Mẹ cứ đi nói linh ta linh tinh. Tao nói thì con đúng rồi, không mày rốt tao mấy ngày, năm ngày. Tao chịu làm sao mà tao chả phải cậy cửa, tao trốn, tao chui, tìm đường nó chui ra. Thế mày thì nó phải chui ra, tao mới bị như Mẹ thế. anh từ ngày đấy, từ ngày tài chính đầu tư tiền anh bỏ nhà đi, giờ về đầu óc hỗn loạn, tinh thần không ổn định. Vừa nãy sang em còn bảo xin tiền em. Lại xin tiền em nữa. Giờ lúc nhớ lúc quên đấy, anh chị bỏ đói bà ngày nào đó chăm sóc bà, rồi vừa mới tranh thủ đi lên tí về không thấy bà đâu, anh chị đi tìm suốt. Ủa thế bà giờ cứ tinh thần cứ hoảng loạn như thế, lúc nào lúc nhớ lúc quên. Vâng, anh em đưa mẹ anh về thì vào trong nhà uống nước. Mẹ ơi, vào trong nhà nghỉ ngơi. Tao không vào đâu, lại đưa tao vào lại rốt tao. Bà cứ nhà cháu Rốt vào trong nhà nghỉ ngơi, mẹ cũng chắc là đi cũng đau chân này là đi. Con mang tiền không cho bà vay tiền đâu ấy. Nó lại âm mưu nó rốt, nó khóa Ai cửa rốt mẹ? vào. Nhà đấy đi. Khóa cửa vào đấy. Chân ấy này đau là còn đi tập tễnh đi lung tung đi đâu. May là gặp vợ chồng em Tuấn đưa về, không vợ chồng con biết nhà đi về đâu. Bà cứ nào anh nghỉ nhá. Mẹ cứ nằm nghỉ đây, thế vợ chồng con nấu cơm ăn cơm. Nó rốt vào đấy. Ai rốt mẹ, con lo cho mẹ phải nghe lời chúng con nhá. Anh chị Em ngồi đây. vâng thôi ra một cho bà nghỉ, nhưng mà nói chuyện em nghỉ, em nói chuyện anh chị để cho bà nghỉ. Mẹ anh thỉnh thoảng là cứ hoảng loạn thế đấy. Vâng. Hôm nay bọn này nó lại mày mưu quế để nó lốt mình, nó lại đóng khóa mình trong nhà, lại lốt mình cho đang tính toán mày mưu đấy. Vừa nãy thì lúc bà sang nhà em cho ăn, bà bảo là anh vẫn còn đang nợ tiền hả? Anh không giấu gì hai vợ chồng em, cái khoản nợ mà bà lấy sổ nhà để cắm cái chỗ đồng hồ nên là anh chị vẫn chưa trả được. Vâng. Hôm trước mới trả được cái tiền đất này cho bác, thì anh cũng chị cũng đang xoay chỗ anh em bạn bè trên cơ quan của anh ấy. Vâng. Giờ mới được 500 triệu đấy. Thế vừa nãy bà bảo là nợ hơn 1 tỷ, bây giờ em bảo nhé anh chị ạ, trong cái lúc mà em bị gặp nạn ấy, thì chị đã kêu mang em cho em ở nhờ đây, thì em mới có ngày như hôm nay, chứ không lúc đấy em không biết đi đâu về đâu cả. Thế là bây giờ em bảo anh Thảo này, đợt trước em làm em có tích cóp được một ít tiền,
thì bây giờ ha, rồi em có một ít em bị hoạn nạn thế cho anh chị giúp đỡ cũng là cái chuyện thường tình thôi. Giờ em cái tiền này anh chị có nghĩ không, đây này em cho anh mượn, cho anh vay chứ không phải là ấy đâu. Anh cứ cầm ấy, không sao chị ạ. Đây là em cho anh chị mượn. Em cho anh chị mượn, đỡ phải đi vay chỗ khác để mất lãi. Em cũng vừa nghỉ việc công ty rồi, giờ cần vốn để làm ăn thì không em để anh chị xoay chỗ khác cũng được. Em vẫn còn, anh cứ cầm đấy. Anh cứ cầm lấy để lo trang trả nhé. Có gì thì không phải lo đâu. Để em cho mượn, lúc nào có thì trả em. Vậy Chị nhé. là giờ cũng sắp đến thời kỳ về trả nợ nó rồi, mà không kịp thì nó lấy mất đất. Vâng, anh chị cứ cầm đấy, không phải suy nghĩ gì đâu. Thế hai em, anh chị cảm ơn hai em rất nhiều nhé. Vâng. Thôi thì Đấy, anh chị. khoản nợ này anh chị sẽ cố gắng thu xếp mà trả cho em sớm. Anh cứ cầm lấy xong đi. Cái chỗ này của em, Chỗ này em đây là 600 triệu anh. 600 triệu. Vâng. Như vậy cầm cất đi rồi mình bên thanh toán với thằng Hổ để lấy sổ về. Anh chị vào dọn vào đất, nhà trong không có ai ở, về nhà nhìn thấy hoang mang. Vâng. Thì tôi bây giờ anh chị đấy xong đi để đi để chăm sóc ba nhé. Em vợ chồng em xin phép về. Về đây. Hai em ở đây chơi ăn cơm. Thôi em vừa ăn ở nhà rồi. Để khi khác đấy nhé. Em xin phép anh cứ lo cho bà mấy công việc của anh chị nhé. Anh chị cảm ơn em nhé. Vâng, đúng chị nhé. Em xin phép đấy. Lúc hoạn nạn em lại được vợ chồng em giúp đỡ này. Vâng, được. Về đây. Đây đây. Anh chị đây nhé. Vâng. Về nhé. Vâng. Thôi chị không phải lo, chị cầm lấy xong đi đấy nhé. Cố gắng em chị nhé. Anh nhé. Em xin phép đây. Vợ chồng em về nhé. Vâng. Thì về nào hai vợ chồng trong bên anh chị chơi nhé. Vâng, vâng. Em là vợ chồng anh Tuấn nó tốt. Em này rút tiền thì con vay đây chắc tiền mới rút về sao. Thôi em cắt đi, mình nên giả đồng hồ để lấy sổ về. Để giờ thì cũng chuẩn bị thêm lãi nữa. Hết tháng này là lãi chồng lãi thì nó lại nhân lên bao nhiêu thì mình không trả kịp thì nó nhân lãi lên cao lắm. Thôi em cắt đi. Không. Tôi vừa đi hái đỗ về. Mẹ vẫn đang ngủ em ạ. May quá mẹ lại đi nào lại vào nhà ông Tuấn, vợ chồng em lại đưa về. Vợ chồng đi tìm mãi không thấy. Vợ chồng em ấy tốt vậy. Em ấy giúp đỡ thế thì anh tính này. Có khi mình cũng giả nợ cho mẹ để lấy cái sổ về, không để đấy mai mốt nó cũng gần hết tháng rồi, cuối năm rồi thì nó ép phải trả nợ thôi em ạ. Để thì lãi lại chồng lãi mình không đủ tiền trả. May quá em giúp đỡ, cũng vừa hòm đủ tiền đấy thì mình trả luôn, thì không phải làm vay ngân hàng ở sổ đất này nữa. Thì chắc là mai kia anh sẽ lên đấy thì xem hôm trước mẹ cắm sổ đấy có giấy tờ gì không thì mình giả lấy sổ về. May quá em Tuấn em lại giúp đỡ đấy, mà em cũng cho vay được các bạn. Thì mình cũng phải tính lâu dài rồi cũng phải làm rồi để trả nợ em đấy, nợ lâu em mới giúp đỡ, rồi tiền của em đấy em còn phải kinh doanh nữa. Thì vợ chồng mình về xong rồi vừa làm vừa tiết kiệm đấy ạ. Nếu không ấy thì chúng mình sẽ vay ngân hàng sau ạ. Chứ bây giờ vườn này rất là rộng, vợ chồng mình sẽ trồng thêm nhiều loại cây rau trồng nữa. Thì thu hoạch thì
tiền lương của anh để em đi chợ nữa, thì mình giả dần em được. Gà kia giờ cũng sắp Tết, mình cũng sắp được bán rồi, cũng có ít tiền để tiêu. Và đưa anh đi rửa đấy. Vâng, đỗ này để luộc. Em đặt vào đấy à? Vâng, hôm nay em đi xe sang đấy. Mà hôm mà em vẫn đi chợ bằng cái xe đấy đấy. Thế em hôm trước này Hoa cũng bảo hôm nào mà chị mà đi chợ xa xa ấy, thì sang đi cùng với em ấy chở đi. Thì anh cũng tính nếu mà em đi chợ xa thì đi cùng với Hoa, đi cho nó dễ. Để em đấy có phương tiện thì hai chị em đi chợ chung với nhau nó vui. Vợ chồng em đấy cũng tốt, cũng muốn giúp đỡ vợ chồng mình, thì có gì em cứ sang này đi chợ cùng với em ấy nhé. Hoa sẽ giúp đỡ em đi chợ mình này, mua đồ rau củ quả mình cũng chở được nhiều hơn. Thì đi ra chợ xa thì mới có nhiều khách hàng hơn, người ta sẽ cần những đồ của mình nhiều. Anh đi làm cũng thế, anh đấy đi những chợ mà xa xa xuống, những cái chợ xa xa thấy bà con đi chợ đông á, không giống như ở chợ quê mình đây. Chợ xa sẽ có nhiều khách hàng và nhiều mặt hàng để mình buôn bán lựa chọn được nhiều hơn. Mẹ hôm nay mẹ đi nào sang nhà Tuấn, không biết hỏi vay tiền vợ chồng em đấy, cũng nói mà vợ chồng mình dốt mẹ rồi đối xử kia. Mẹ lúc nói thế làm các em suy nghĩ, hay vợ chồng em đấy cũng biết là bà như thế, mà cũng biết vợ chồng mình rồi, chứ người khác thì lại bà nghĩ vợ chồng mình đối xử với mẹ không tốt. Hôm nọ anh cũng có mấy anh em trên cơ quan, anh cũng bảo cũng quen một bác sĩ chuyên điều trị về tâm lý, hệ thần kinh đấy, thì hôm nào anh sẽ liên hệ bác sĩ về thăm khám mẹ, điều trị xem là hướng điều trị thế nào. Cũng lo mẹ bây giờ cứ thế này, lúc nhớ lúc quên, mình đi đâu cũng lo, để mẹ ở nhà một mình thì không ai trông nom, mẹ lại bỏ đi hôm nay này, thì vợ chồng mình lại phải đi tìm mệt lắm. Anh thì phải đi làm, không thể ở nhà được. Em thì ở nhà vừa làm ở nhà, phải đi thỉnh thoảng lại đi chợ nữa, thì phải điều trị cho mẹ để mẹ đỡ bị như thế này. Thì mình cũng không có việc để làm, không có thời gian đi làm, cũng phải đi làm để kiếm tiền còn trả nợ cho em Tuấn. Cái là nó mà làm bầm cái gì đang tính cái hay là lại bảo nhau đấy, nốt mình ra này thì lại chắc nó làm gì đó. Chúng mày đã nấu cơm cho tao ăn chưa? Tao đói lắm rồi. Đói mấy hôm rồi. Cho mẹ nó kinh tỉnh lại dậy sao? Đấy lên sang đây nào. Nè,
Mẹ cứ nằm nghỉ đi, chúng con đang nấu cơm rồi. Đấy, chúng mày lại định bỏ nói tao à, để tao nói chứ tao mày chắc là nói lắm rồi đấy. Mẹ cứ nằm nghỉ đi để chúng con phải nấu cơm xong rồi chín này con mới mời mẹ dậy ăn cơm chứ. Anh nói tao mà để tao nói đấy, tao đang nói đấy. À đây thầy làm mà anh chán còn mỏi, anh nói nó không làm được đâu. Mẹ tính ra ngoài thì mẹ cứ dậy đi ra ngoài. Nhưng mà mẹ dậy không được quậy phá lắm nhá. Không được đi đâu đâu. Ở đây chúng con đang nấu cơm rồi, chín thì ăn cơm. Làm mỏi đau nói làm không làm được. Anh đi ra ngoài đây này. Thế mẹ ngồi đây. Tao đang rét đây, tao đi xuống bếp tao xử lý rét lắm. Xuống bếp thì ngồi sưởi đấy nhá. Mẹ đừng có làm quậy phá đấy, bà con đang nấu cơm này. Nói lại rét. Thế đây, mẹ ngồi đây cho ấm. Đi ngồi đây sưởi thôi nhá. Nhưng mà tính toán nào là âm mưu định rốt tao ở đây không cho tao về nhà. Tao ở đây không có phải nhà tao đâu. Mẹ nói nào âm mưu gì, chúng con âm mưu gì? Đang nuôi dưỡng mẹ đây là còn âm mưu. Đây có phải nhà tao đâu. Đây là nhà này là chúng con mua nhà này của bác rồi. Đây là nhà của chúng con. Tao đi về nhà tao đâu ở đây. Nhà mẹ cắm sổ người ta đang giữ nhà rồi. Chưa có tiền chuộc ra. Tao vẫn là làm gì ai đâu mà cắm bao giờ. Mẹ cắm nợ người ta, giờ người ta đang siết nợ đấy rồi. Mai ngày kia lại phải đóng lãi cho nó đấy. Chính mẹ làm khổ đấy. Ai cả nợ làm gì ai cả. Mẹ vay người ta cắm sổ vay tiền người ta. Mẹ còn sang nhà cậu Tuấn, mẹ hỏi vay cậu Tuấn này, bảo cậu ấy là vay nợ 1,1 tỷ đi. Thế cậu Tuấn cậu ấy đâu, tao hỏi vay đấy, cậu cho tao vay đấy, tiền đâu mà cậu bảo cậu cho tao vay tiền đâu, mày lại cầm của tao à, mày lại cầm yêu phụ đâu hết rồi. Cậu ấy có sao cậu cho mẹ vay, nhìn mẹ này nói đang không ổn định rồi. Còn nói xấu vợ chồng con là dốt mẹ, bỏ đói mẹ bên đấy đấy. Cậu ấy cho tao vay nhưng mà nó bảo nó cho tao vay rồi, mày tiêm phụ đâu hết, đâu của tao đâu hết rồi. Cậu ấy cho vợ chồng con vay, cho mẹ vay bao giờ? Sáng cậu cho tao vay đấy, mày cầm hết rồi gì. Mẹ đầu óc còn không ổn định thế này thì ai cho mẹ vay tiền nhé. Rồi sang đấy nói xấu vợ chồng con bên đấy. May cậu ấy hiểu chuyện, nhưng người khác thì người ta lại bảo là vợ chồng con này đối xử với mẹ không tốt. Thì mày định cho tao ăn muốn nấu mấy thứ này ăn thế nào nữa. Gà thì tao nuôi này chuồng ấy, không thịt gà thì tao ăn. Cho ăn vớ ăn vẩn này, đã nói khác tao như này rồi. Đây chúng con nấu món ăn này đủ dinh dưỡng hết rồi. Có trứng, có thịt, có giò kia. Gà giờ nuôi bây giờ chưa đã được thịt đâu. Gà còn phải để Tết mình bán còn lấy đấy tiền tiêu Tết chứ mà. Và tao này chuồn ngoài mắt của tao sang đây rồi, không thịt cho tao ăn. Để tao ăn mấy cái thứ nặng nhặng thế này. Ăn nuốt làm sao được. Đây, giờ xem này, đây trứng con rán cho mẹ ăn này. Trứng không ngon bằng thịt gà này. Em mười. Gà thì mai kia con có thịt cho mẹ ăn, nhưng mà gà đã phải để nó được lứa thì mới được thịt chứ. Có thịt thì mới vẫn bé kia được thịt thế nào. Này chuồng đâu hết rồi. Đây, nhà thấy trứng ngon không? Đấy, con rán cho mẹ ăn.
Đây mẹ ơi, là con đưa vào trong nhà ăn này. Con này ác như ba, ác lắm rồi, tâm địa ác thì mình nấu nhậm nhằng cái tao này ăn tao nuốt thế nào được. Cái tâm địa của mày sao độc ác thế. Mẹ đừng có nói như thế. Chỉ đạo đức, Con này đừng giúp đỡ mẹ rất là nhiều đấy. chỉ đạo đức giả với chồng thôi, chỉ là phải Không có cô ấy thì mẹ làm sao có những ngày như hôm nay được. nấu mấy thứ Con này, tao nuốt con thế thì nào. cô ấy còn có con ấy, cô ấy còn mi giúp đỡ mẹ đấy. Chứ người khác ấy, bỏ mẹ lâu rồi, ai giúp đỡ mẹ như bây giờ đó. Đấy, đã không ổn định rồi. Tôi đi bên với con lọ chầm chạp với con lọ đạo đức giả này. Rồi, mẹ nói gì em để bụng mẹ. Con này là ghê gớm lắm đấy. Để bỏ nói mình là nấu nữa là mình ăn này, nấu mấy thứ không làm gì ra này. Có tính toán này, nốt mình này, cho ăn xong rồi lại nốt này. Con này thế nó ghê gớm. Đây, mẹ, món ăn này nhà mình vẫn ăn hàng ngày đấy, vẫn đủ hết dinh dưỡng, có trứng giò thịt đấy. Mẹ bảo món ăn vớ vẩn là vớ vẩn thế nào? Con nấu cho mẹ ăn, cả nhà mình cùng ăn. Mẹ cứ nói lung tung. Là tao thích ăn chim rời cá biển. Rời cá biển giờ nhà mình giờ con đang nợ. Đấy, mẹ làm nợ mấy tỷ đấy, con đang trả nợ chưa xong đây mẹ. Phải ăn đủ chất là được. Mình phải tiết kiệm để trả nợ nữa. Muốn ăn hải sản như là thế này chả là nước mặn này. Giấc mơ giàu sang của mẹ hải sản của mẹ bây giờ chúng con thì trả hơn 1 tỷ đấy. Đấy, mẹ có lạnh không? Kéo áo này lên là đỡ lạnh rồi. Này mẹ ơi, và con đi chợ mua bánh này, cho mẹ ăn này này. Con rán này cho nó mềm, ăn nó giòn này, giòn bên ngoài. Bên ngoài rán xong nó giòn hết bì bên ngoài, ăn là ngon. Mẹ bảo món ăn vớ vẩn, nhìn vợ chồng con quan tâm đến mẹ. Mà là cho mày quan tâm đến tao, quan tâm thì mày chỉ nói mồm mép đi. Quan tâm mày bỏ nói tao bao nhiêu này, đốt tao bao nhiêu hôm, bao nhiêu này. Mẹ nhớ thế nào chứ chúng con bỏ đói mẹ ngày nào. Chúng con chỉ tranh thủ đi lên trên bà ngoại chơi chút, về mẹ nó cậy cửa mẹ bỏ đi rồi. Mai là tao phải trốn rồi đi, không phải tao chết dũng ở trong rồi. May mẹ lại biết được gặp được vợ chồng em Tuấn đi. Mẹ mà đi bên ngoài có khi chết dép bên ngoài chứ. Mẹ lúc nào bảo vợ chồng con không quan tâm, hở ra cái là bỏ đi. Quan tâm gì bên ngoài, con nọ làm ghê hướng xảo quyệt. Mẹ đi nào nói xấu vợ chồng con. Tao nói thật nên tao không nói xấu đâu. Thế em dán nốt bánh nhé, anh cho gà ăn nhé. Để vợ chồng mình ăn cơm. Cho gà ăn là bắt lên con gà để thịt cho tao ăn đấy nhá. Mẹ nào con cái thịt gà cho mẹ ăn. Bắt gà ở đây đi. Để anh cho gà ăn nhé.
Con này sổ của tao đâu rồi? À, tiền của tao đâu rồi? Giá tao đây để tao còn phải đi lấy sổ ta. Lấy sổ bỏ ra. Tiền của tao đâu mày tiêu hết à? Tao bắt liền mày đấy. Làm nào để giá tao đây, đưa đây để tao đi lấy sổ. Tao tốt với người ta, tao mới xin được tiền nữa, anh chị hí cho tao đấy. Đây, tiền của tao đâu rồi, mày giấu đâu rồi, đem giả tao đây. Mày đem giấu của tao xin của người ta đi, người ta cho tao, người ta cho mày đâu. Giả tao. Giấu của tao đâu hết rồi. Cho tao cho mày đâu. Dám bảo nhau giấu hết của tao à. Đây. Ở đây được cho ăn nhé. Ăn đi. Ăn đi. Vợ cũng khéo chăm ghê. Đây. Này, tầm 3 cân đấy. Sắp được bán rồi. Chẳng mấy bán này lứa này bắt này. Thêm gà về cho vợ chăm. Nhưng mà cái gà này cũng có được để dành ra được chút tiền này. Thì cũng để cho là tích góp là để trả nợ dần rồi. Ăn đi. Để ta đi lấy nước rồi nhá. Đây. Biết đây. Sắp nước ngay. Còn hết đàn. Gà nuôi gà chân to này bán thịt người ta cũng thích. Ăn đi. Đấy, ăn đi nhá. Bây giờ xem mà nấu nướng xong chưa để dọn ăn cho mẹ ăn, ông bà để kêu gói. Em ơi, nấu chín hết rồi hả? Đây, thôi, nấu chín hết rồi, mẹ lên ăn cơm ạ. Lên cơm, con bưng bát đũa lên ăn cơm.
lên cơm đi. Chúng mày nấu mấy cái thứ này hết các bảo lên thì bắt con ra khi cho tao lặn cái chân đi nuôi mà không ấy à, không thịt để cho tao ăn à. Để hôm nào cho con thịt gà bây giờ muộn rồi nấu vẫn đủ dinh dưỡng cho mẹ ăn rồi. Hôm nào thịt nhà thì nợ đầm đìa ra, lúc nào đòi ăn hải sản đấy nhất. Hôm nào cho con các thịt gà cho mẹ ăn. Mẹ hôm nào ăn uống ấy. Mẹ nhớ cho mẹ nợ thằng Hổ bao nhiêu tiền đấy, mẹ không trả đi. Sáng tao xin mà vợ chồng với anh gì cho tao đầy tiền đấy, nhưng mày để đâu hết rồi, cho tao bao nhiêu tiền đấy, tiền lấy cái tiền đâu. Tiền đấy anh ấy, em đấy nó cho con vay đấy chứ. Vay còn phải trả người ta chứ gọi người ta cho không đâu mà mẹ. Tao xin là ấy, Xin như nào được. mà tao tốt với tao là cho thế tiền của tao, tiền lấy cái tiền đâu. Chúng mày để đâu hết rồi. Chúng con mang đi trả nợ rồi. Để con phải trả nợ người ta chứ. Mẹ ăn cơm đi, em ăn cơm đi. Mẹ tập trung vào ăn cơm đi. Nấu đâu hết rồi, tiêu thụ nói dối tao hả không? Cần nói chúng mày biết sáng rồi cho tao tiền thế là phải đưa đây cho tao. Không đừng nói dối. Con nói dối gì mẹ? Tiền Đâu cậu hết. Tuấn cho vay để trả nợ. Chứ mẹ nhớ mẹ vay người ta bao tiền? Tao là 1. Đấy, mẹ nhớ vay tỷ 1 ấy. Thế con đưa tiền cho mẹ đi trả nợ nhá. Đưa đây để tao làm nợ, tao lấy sổ ra. Mẹ lúc nhớ lúc quên, hay là mẹ trả vợ dở đương nhiên để trốn tránh trách nhiệm. Tao không làm mà, tao nợ tỷ 1 là tỷ 1, tao phải trả cho tao đưa đây, không có giấu đi của tao đâu, người ta cho tao ấy. Vay nợ người ta chứ ai người ta cho mẹ bao nhiêu tiền thì thế được. Đấy, thế mẹ nhớ mẹ cắm nhà đấy tỷ 1 mẹ làm gì không? Tao tắm tỷ 1 để ta con dâu tiền nó bảo nó đưa ta sang bên nước ngoài ta sống, ta ở cho nó sướng, tao lấy một xa hoa nhập để ăn chim rồi ta để có chả đáng cái nhà đấy thì tao để làm gì, tao ở đây ăn uống khổ sở như này. Thế mẹ tin lời nó, bây giờ thế mẹ đi được nước ngoài chưa? Mẹ sống sướng chưa? Giờ thành người dở điên điên này. Bây giờ làm cả nhà khổ với mẹ. Có này nó sẽ về nó đón tao đi đấy. Nó chả lừa hết tiền của mẹ, nó trốn đi lâu rồi. Làm sao nó còn ở đây mà nó đưa mẹ đi sống xa hoa được. Mẹ không nghe lời chúng con. Già rồi chúng nó lừa ấy. Đấy, mẹ cứ bảo mẹ đầu tư được có tiền. Chúng con trẻ này, chúng con hiểu công nghệ. Chúng con phải không đầu tư được như thế. Mẹ nó lợi dụng mẹ già cả, đưa hết tiền cho chúng nó. Bây giờ chúng nó trốn đi rồi, giờ mẹ giờ trở thành như thế này đấy. Đây cháu qua nó đi du lịch ở đâu nó trở về đấy, rồi sớm muộn lắm mày nó đón tao đi sang đấy. Tao muốn mất gì được đấy, tao không có phải khổ ở nhà đâu. Mẹ đợi nó đến mục xương cho mẹ ăn đi. Làm sao nó quay, nó cầm được tiền nó đi rồi, làm sao nó quay lại nó đón mẹ nữa. Giờ trở thành người như thế này đấy. Giờ lại khổ vợ chồng con đấy. Giờ gánh thêm bao nhiêu nợ cho mẹ. Mẹ giấc mơ làm giàu của mẹ mà cái đất tổ tiên như thế mà mẹ cũng nhắm mang đi cắm để lấy tiền đầu tư đầu tiếp. Con cũng không hiểu nổi mẹ đấy. Ngày mai ta sẽ rời khỏi nước Việt Nam này, ta không ở nước Việt Nam này nữa đâu. Nó ở Việt Nam về là đón ta đi lúc nào đấy. Giờ đầu óc vẫn mơ đi nước ngoài. Năm nay vợ chồng con nó chuộc về là đất đấy là đất của vợ chồng con đấy.
mẹ không có quyền nữa đâu. Giờ mẹ đâm cắm bán đất đi rồi. Là tao ăn đòi sổ về, ăn đòi là hết. Không phải đất của tao đấy. Lúc nào cũng giấc mơ làm giàu, chúng con còn chả làm được. Mẹ làm sao mà làm được mi nó được. Nó chỉ lừa mẹ thôi. Giờ chúng nó ôm được tiền, chúng nó bỏ trốn hết rồi. Đấy, mẹ cứ trông chờ nó đấy. Thế thì con để đấy rồi số nợ đấy cho mẹ, đợi con dâu Tuyền mẹ về trả nợ cho mẹ nhé. Rồi nó đón mẹ đi đâu thì đi. À thế mày muốn bảo tao đi, muốn đuổi tao đi phải không? Mày muốn đuổi tao đi gì? Mẹ bây giờ làm gì còn cái chỗ nào để ở nữa. Không ở đây thì ở đâu. Mà mẹ lúc nào mẹ cũng đòi tiền ý, rồi đòi đi đây đi đó. Giờ về đây mẹ phải nghe lời chúng con, không được đi đâu cả, thì chúng con còn phải làm ăn. Tại sao chúng mày không cho tao ăn uống hẳn hoi, chúng mày lại cứ đốt tao vào tao chả thích đi. Tao không muốn ở đây làm gì, tao đi cho nó sướng. Thôi mẹ ăn cơm đi, ăn cơm rồi còn nghỉ ngơi. Nói chuyện rồi lại lúc lại đi đâu đi rồi nói chuyện vợ chồng con thế nọ thế kia. Thôi mẹ ăn cơm đi nào. Đấy mẹ đấy nhá, đây này, vợ chồng con nấu ăn cho mẹ đấy. Rồi đi đâu rồi lại nói chuyện là vợ chồng con không cho mẹ ăn uống, người ta lại hiểu lầm vợ chồng con. Tao đẻ ra chúng mày, tao đẻ ra mày phải có trách nhiệm nuôi tao chứ mày. Giò đấy, mẹ ăn đi. Phải ăn nhiều vào nó mới khỏe lại được. Phải có trách nhiệm mày nuôi tao chứ mày bỏ rơi tao à, mày để cho tao chết à? Vợ chồng con không có trách nhiệm với mẹ, chúng con đón mẹ về đây làm gì? Chăm sóc mẹ là như thế này là thế nào nữa? Cứ nói chuyện này như thế là không đúng đâu mẹ. Chúng con chăm sóc mẹ như thế này được tận tình hiếu thảo rồi.